Nam Mô A Di Đà Phật. Thân này rồi sẽ tan như mây bay cuối trời, nhưng chánh pháp của Như Lai sẽ còn mãi như ngọn đèn không tắt. Hỡi các hiền giả, hãy lấy trí tuệ soi đường, lấy từ bi mà sống. Ngày ta yên nghỉ trong núi sâu không phải là mất đi, mà là giữ ngọn lửa chánh pháp chờ đời sau tiếp nối. Nam Mô A Di Đà Phật. Trong dòng chảy huyền diệu của Phật giáo, có những bậc thánh đệ tử đã trở thành ngọn đuốc sáng soi đường cho muôn đời. Trong số ấy, Ngài Đại Ca Diếp Makayapa là bậc đại A-la-hán, người nổi tiếng với hạnh đầu đà khổ hạnh, sự thanh tịnh tuyệt đối, và là sơ tổ Thiền Tông. Cuộc đời của Ngài vừa thực vừa huyền, như một bản trường ca thần tiên, để lại dấu ấn bất diệt trong lòng Phật tử bao thế hệ. Hãy cùng lắng nghe câu chuyện kỳ diệu này. Thời niên thiếu và tâm nguyện xuất trần. Ngày xưa, tại vùng Ma Kiệt Đà, Magadha, có một thiếu niên khác thường. Khi vừa chào đời, ánh sáng vàng từ thân thể tỏa rực khắp gian nhà, khiến mọi người sửng sốt. Cha mẹ đặt tên cho Ngài là Vipali, về sau trở thành bậc thánh đệ tử Ca Diếp. Ngay từ nhỏ, Vipali đã có tấm lòng trong sáng. Ngài thường lặng lẽ nhìn trời đêm, thấy những vì sao lung linh, lòng trào dâng ước nguyện thoát khỏi vòng sinh tử. Thay vì vui thú trong vinh hoa, Vipali lại thích ngồi thiền dưới gốc cây, lắng nghe tiếng gió và chiêm nghiệm lẽ vô thường. Cha mẹ muốn gả Vipali cho một tiểu thư giàu sang, nhưng cả Vipali và người con gái ấy đều mang tâm hướng thượng, không ham hưởng thụ. Trong đêm tân hôn, khi ánh trăng bạc phủ xuống vườn hoa, họ đã đồng thề: chúng ta nguyện sống đời thanh tịnh, lấy tâm từ bi làm lẽ sống, tìm con đường giải thoát cho muôn loài. Từ đó, hai người cùng buông bỏ tất cả, khoác áo nâu sầm, bước vào rừng sâu tu tập. Truyền thuyết kể rằng, mỗi khi Ca Diếp nhập định, Thiên Long Bát Bộ và chư thiên đều tấu nhạc trời để hộ trì. Ánh sáng từ thân Ngài khiến bóng tối trong hang động tan biến. Chim thú cũng lặng yên nghe pháp. Cuộc hội ngộ cùng Đức Phật. Một ngày nọ, Ca Diếp gặp Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Giữa hội chúng, Đức Phật cầm một đóa sen đưa lên. Mọi người bối rối, chỉ riêng Ca Diếp mỉm cười. Đức Phật liền nói: ta có chánh pháp nhãn tạng, niết bàn diệu tâm, này phó chúc cho Ca Diếp. Từ khoảnh khắc ấy, Ca Diếp trở thành người nối truyền tâm ấn đầu tiên, mở đầu cho dòng Thiền Tông huyền diệu, ngọn đuốc giữ gìn chánh pháp. Khi Đức Phật nhập niết bàn, Ca Diếp với tâm nguyện kiên cường đã lãnh đạo đại hội kết tập kinh điển lần thứ nhất. Trong đêm ấy, Ngài ngồi kiết già, giữa hư không hiện ra vô số hoa sen ánh vàng, như minh chứng cho công hạnh bậc đại A-la-hán. Người đời sau ca ngợi Ngài là biểu tượng của hạnh đầu đà, tinh tấn và thanh bần. Ngài là ngọn đuốc giữ gìn chánh pháp để Phật pháp lan tỏa khắp trần gian. Ngài là người đầu tiên nối truyền ánh sáng thiền định để muôn đời sau tìm thấy con đường giác ngộ. Và cứ thế, hình tượng Ca Diếp không chỉ là một bậc thánh hiền, mà còn là một bản hùng ca thần tiên trong dòng chảy Phật giáo, nơi con người vượt lên phàm tục, chạm đến cõi vô biên của trí tuệ và từ bi. Ngài Ca Diếp nhập niết bàn. Sau khi hoàn thành trọng trách kết tập kinh điển lần thứ nhất, Ngài Ca Diếp vẫn tiếp tục du hóa, dạy dỗ đệ tử khắp nơi. Mỗi bước chân Ngài đi qua, cỏ cây như xanh hơn, tiếng chim như trong trẻo hơn. Bởi tâm từ bi và trí tuệ của Ngài làm tỏa sáng cả không gian. Dù đã chứng quả A-la-hán, Ca Diếp không rời bỏ chúng sinh. Ngài vẫn mặc áo vá, ăn uống đạm bạc, sống đời hạnh đầu đà,
để làm gương cho hàng tỳ kheo. Người đời kính Ngài như một vị tiên giữa trần gian. Điềm báo niết bàn. Một hôm, khi tuổi đã cao, Ca Diếp biết thời duyên ở cõi đời sắp hết. Ngài triệu tập đại chúng, dạy rằng: thân này vốn do tứ đại hợp thành, có sinh ắt có diệt, nhưng chánh pháp còn mãi, như ngọn đèn truyền sáng, không bao giờ tắt. Khi giảng xong, bầu trời bỗng rực rỡ hào quang. Trên không trung, nhạc trời vang lên, hoa sen vàng từ hư không nhẹ nhàng rơi xuống. Hành trình cuối cùng, Ngài lặng lẽ rời chúng, một mình đi về núi Kê Túc Kokutapya. Đương truyền rằng chư thiên mở đường, chim hạt trắng bay theo, và những cánh mây lành kết thành cầu vồng dẫn bước. Đến cửa động sâu trong núi, Ca Diếp ngồi kiết già trên tòa sen bằng đá. Ngài nhập định an nhiên, gương mặt hiền từ mỉm cười. Ánh sáng từ thân Ngài chiếu rọi khắp động, biến nơi đó thành cảnh giới thần tiên. Người ta kể lại rằng thân Ngài không hề hoại, vẫn ngồi an tĩnh trong thiền định. Động núi khép lại như một cánh cửa trời, bảo tồn thân Ngài chờ đến thời Đức Phật Di Lặc xuất thế. Trong huyền thoại Phật giáo, Đại Ca Diếp không nhập niết bàn theo cách thông thường. Ngài an trú trong định trong núi Kê Túc, giữ lại y tăng già lê của Phật Thích Ca để đời sau trao cho Phật Di Lặc. Đây là hình ảnh thiêng liêng về sự nối tiếp bất diệt của chánh pháp. Với niềm tin ấy, người đời tôn Ngài là bậc hộ trì chánh pháp, còn gọi là Sơ Tổ Thiền Tông. Câu chuyện thần tiên về cuộc đời Ngài Đại Ca Diếp chính là bản nhạc thiên của sự buông xả, thanh tịnh và hộ trì chánh pháp. Ngài đã trở thành tấm gương sáng cho những ai đang tìm đường trở về với chân tâm. Và từ đây, chúng ta cùng lắng nghe bài giảng pháp của chư Tăng để hiểu sâu hơn về ý nghĩa niết bàn, hạnh đầu đà và con đường tu tập giải thoát. Câu chuyện về Ngài Đại Ca Diếp không chỉ dừng lại ở một huyền thoại thần tiên của quá khứ, mà còn là một ngọn đuốc soi sáng cho chúng ta hôm nay. Ngài đã dạy rằng thân này vô thường, nhưng chánh pháp thì còn mãi, như ngọn đèn được truyền từ đời này sang đời khác. Và cũng chính nhờ sự giữ gìn, hộ trì và kết tập chánh pháp của Ngài mà chúng ta hôm nay vẫn còn có cơ hội được nghe, được học, được thấm nhuần lời dạy của Đức Phật. Lời dạy cuối cùng của Ngài Ca Diếp: thân này rồi sẽ tan như mây bay cuối trời, nhưng chánh pháp của Như Lai sẽ còn mãi như ngọn đèn không tắt. Hỡi các hiền giả, hãy lấy trí tuệ soi đường, lấy từ bi mà sống. Ngày ta yên nghỉ trong núi sâu không phải là mất đi, mà là giữ ngọn lửa chánh pháp chờ đời sau tiếp nối. Giờ đây, xin mời quý vị cùng lắng lòng để tiếp tục bước vào bài giảng pháp đầy từ bi và trí tuệ của Thầy Thích Pháp Hòa. Bằng giọng nói nhẹ nhàng và những ví dụ bình dị, Thầy sẽ giúp chúng ta hiểu sâu hơn về ý nghĩa niết bàn, về hạnh buông xả và cách áp dụng Phật Pháp trong đời sống thường nhật. Điều khiển cánh buồm cuộc đời, bài giảng Phật Pháp. Kính thưa đại chúng, cuộc đời của mỗi người chúng ta giống như một con thuyền lênh đênh trên biển cả. Có khi sóng yên, gió lặng, ta thấy an ổn, nhẹ nhàng. Nhưng cũng có khi bão tố nổi lên, gió thổi ngược chiều, ta cảm thấy bất an, mệt mỏi, chới với. Lúc đó, nhiều người chỉ biết than trách: tại sao đời tôi lại khổ thế này? Tại sao sóng gió cứ bủa vây? Nhưng quý vị ơi, gió thì ta không thể thay đổi, biển thì ta không thể san phẳng. Cuộc đời vốn vô thường, luôn có biến động. Điều duy nhất ta có thể làm là điều chỉnh cánh buồm của mình. Nếu ta biết cách xoay buồm, thì ngược gió cũng có thể tiến lên,
bão tố cũng có thể vượt qua. 1. Giận dữ, ngọn lửa tự đốt chính mình. Có một câu nói rất hay: đừng để sự giận dữ điều khiển bạn, nó giống như lửa đốt chính người cầm giữ. Thật vậy, khi nổi giận, trước hết là gương mặt mình nhăn nhó, tim đập nhanh, hơi thở gấp gáp, tâm trí rối loạn. Người khác chưa kịp khổ thì chính mình đã khổ trước rồi. Trong kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy: người ngu tưởng là thắng khi nuôi dưỡng hận thù. Người trí biết rằng hận thù chỉ diệt được bằng tình thương. Có một vị thiền sư kể câu chuyện một người kia ôm cục than hồng để chờ ném vào kẻ thù. Nhưng trong khi chờ, chính bàn tay ông ta bị bỏng nặng trước khi kịp ném đi. Cơn giận của ta cũng như cục than đó, nếu ôm giữ lâu ngày, chính ta là người đau khổ nhất. Cho nên, mỗi khi giận, hãy tập dừng lại, thở sâu, uống một ngụm nước hoặc đi bộ vài vòng. Hãy hỏi mình, nếu nói ra ngay lúc này, lời nói của mình có đem lại bình an hay chỉ thêm đổ dầu vào lửa? Khi biết dừng lại, ta đã thắng chính mình. 2. Nụ cười và lời nói dịu dàng, món quà vô giá. Một nụ cười chân thành không mất gì cả, nhưng có thể làm tan biến nỗi buồn của một người. Một lời nói dịu dàng không tốn kém, nhưng giá trị vô lượng. Có lần Đức Phật và các thầy đi khất thực. Một người dân nghèo khổ, không có gì dâng cúng, chỉ biết chắp tay, nở một nụ cười với Ngài. Đức Phật hoan hỷ nói: con đã cúng dường cho Như Lai món quà quý nhất rồi, đó là tấm lòng chân thật. Trong đời sống, chúng ta cũng vậy. Không phải ai cũng có nhiều tiền bạc để cho đi, nhưng ai cũng có thể trao đi một nụ cười, một lời an ủi, một cái nắm tay chia sẻ. Đó chính là Phật Pháp trong đời thường. 3. Người biết đủ là người giàu có nhất. Ngày nay, nhiều người chạy theo vật chất, nghĩ rằng càng có nhiều thì càng hạnh phúc. Nhưng càng có nhiều lại càng lo, càng bất an. Đức Phật dạy: người giàu không phải là người có nhiều, mà là người biết đủ. Có vị thương nhân rất giàu có đến hỏi Đức Phật thế nào là hạnh phúc. Đức Phật chỉ vào một bác nông dân đang ngồi ăn cơm dưới gốc cây và nói: người kia có hạnh phúc. Vị thương nhân ngạc nhiên, ông ta chỉ có bát cơm nghèo nàn, sao gọi là hạnh phúc? Đức Phật đáp: ông ta ăn cơm trong bình an, không lo mất mát, không sợ ai tranh đoạt. Còn ông ăn trong vàng bạc, nhưng lòng đầy bất an, thì sao gọi là hạnh phúc? Quý vị thấy đó, biết đủ chính là của cải lớn nhất. Khi tâm ta biết dừng lại, ta sẽ thấy an vui ngay trong giây phút hiện tại. 4. Trước khi phán xét người khác, hãy nhìn lại chính mình. Trong cuộc sống, rất dễ để ta chỉ trích, phán xét lỗi lầm của người khác. Nhưng có bao giờ ta tự hỏi mình đã hoàn hảo chưa? Đức Phật dạy, con người giống như đang mang một nắm gai trong tay. Người ngu thì nhìn vào vết gai của người khác mà chê bai, còn người trí thì lo nhổ gai trong chính bàn tay mình. Nếu ai cũng biết quay về nhìn lại, thì thế gian này sẽ bớt đi nhiều đau khổ. Cho nên khi thấy lỗi người, thay vì trách móc, ta hãy khởi lòng thương. Có lẽ họ cũng đang khổ nên mới hành xử như vậy. Khi đó, thay vì sinh thêm nghiệp chướng, ta lại gieo hạt giống từ bi. 5. Sống sao để không hối tiếc ngày mai. Đời người ngắn lắm. Có người hôm nay còn nói cười, ngày mai đã xa rời cõi đời. Chúng ta không thể biết chắc ngày nào là ngày cuối cùng của mình. Có một vị cư sĩ hỏi Phật: bạch Thế Tôn, còn nên sống thế nào để không hối hận? Đức Phật dạy: sống có chánh niệm, biết mình đang làm gì, nói gì, nghĩ gì. Sống có tình thương, luôn nghĩ đến lợi ích cho người khác. Sống có trách nhiệm, không để lại khổ đau cho người sau.
Nếu ta làm được 3 điều này thì mỗi ngày đều là một ngày đáng sống, và khi nhắm mắt ta không còn hối tiếc. Kính thưa đại chúng, gió thì ta không đổi được, nhưng cánh buồm tâm thì ta có thể điều chỉnh. Hãy để từ bi thay thế cho giận dữ, nụ cười và lời nói dịu dàng thay thế cho tranh chấp, biết đủ thay thế cho tham lam, tha thứ thay thế cho phán xét, chánh niệm thay thế cho buông lung. Như vậy, dù sóng gió đời thường có thế nào, con thuyền tâm của chúng ta vẫn an nhiên tiến về bến bờ hạnh phúc. Sống tử tế, ánh sáng giữa đời. Kính thưa đại chúng, có người từng hỏi: thưa thầy, sống tử tế có lợi gì không, khi đôi khi mình tử tế lại bị thiệt thòi? Đây là một câu hỏi rất đời thường. Thật sự, sống tử tế không khiến bạn giàu có ngay, cũng không đảm bảo bạn được người khác đáp lại, nhưng nó khiến bạn thanh thản cả đời. Tử tế không phải là một khoản đầu tư để mong có lợi tức. Tử tế chính là một lối sống, một sự lựa chọn. Người tử tế có thể không giàu tiền bạc, nhưng họ luôn giàu niềm vui, giàu lòng biết ơn và giàu sự bình an trong tâm hồn. Đức Phật dạy, hạnh phúc không đến từ những gì ta có, mà đến từ những gì ta cho đi. Cho đi một nụ cười, một lời động viên, một sự giúp đỡ, đó là hạnh phúc chân thật, nỗi buồn và ánh sáng niềm tin. Cuộc đời nào tránh khỏi những lúc buồn bã, khổ đau. Nỗi buồn giống như bóng tối, nếu ta ngồi đó oán trách bóng tối thì nó vẫn còn nguyên. Nhưng chỉ cần thắp lên một ngọn nến, bóng tối lập tức tan biến. Đức Phật dạy, không ai có thể dập tắt bóng tối bằng bóng tối, chỉ có ánh sáng mới xua tan được nó. Không ai có thể dập tắt hận thù bằng hận thù, chỉ có tình thương mới làm được điều ấy. Cho nên, khi buồn, ta đừng trách móc, đừng sợ hãi, đừng gom thêm khổ đau. Hãy thắp sáng niềm tin, hy vọng và lòng biết ơn. Niềm tin nơi Tam Bảo, niềm tin nơi sự thiện lành của cuộc đời chính là ánh sáng giúp ta vượt qua bóng tối, chấp nhận vô thường, học cách buông bỏ. Một sự thật chắc chắn là mọi thứ đều thay đổi, không có gì tồn tại mãi mãi. Người thân của ta rồi cũng già, cũng bệnh, cũng ra đi. Thành công hôm nay, ngày mai có thể biến mất. Sức khỏe, sắc đẹp, tuổi trẻ, tất cả đều đi qua. Nếu ta cứ cố kiểm soát mọi thứ, muốn mọi việc theo ý mình, ta sẽ khổ vô cùng. Vô thường dạy ta rằng đời không bao giờ hoàn hảo theo mong muốn của ta. Trong kinh, Đức Phật thường nhắc cái gì có sinh thì có diệt, cái gì có hợp thì có tan. Biết chấp nhận vô thường, ta học được cách buông bỏ những dính mắc vô ích để sống tự do hơn, nhẹ nhàng hơn. Buông bỏ không có nghĩa là bỏ mặc, mà là sống trọn vẹn hết lòng với hiện tại, rồi mỉm cười buông xuống khi cần. Lời kết, quý vị thân mến, sống tử tế giúp ta có một đời an lạc. Thắp sáng niềm tin giúp ta vượt qua bóng tối của khổ đau. Chấp nhận vô thường giúp ta sống nhẹ nhàng, tự do hơn. Đó là 3 chìa khóa để mở ra một đời sống hạnh phúc. Khi ta đi trên con đường này, dù cuộc đời có bao nhiêu sóng gió, ta vẫn vững vàng, vẫn bình an, vẫn mỉm cười. 3 bài học lớn của cuộc đời. Kính thưa đại chúng, khi chiêm nghiệm lại những điều đã chia sẻ, ta có thể rút ra 3 bài học lớn mà mỗi người nên khắc ghi để làm kim chỉ nam trong cuộc sống. 1. Tử tế là con đường đi đến bình an. Sống tử tế không phải để khoe khoang, cũng không phải để chờ ai đáp lại. Tử tế là hạt giống thiện lành, gieo xuống hôm nay, ngày mai sẽ nở thành hoa trái ngọt ngào trong chính tâm mình. Người sống tử tế có thể không giàu có bên ngoài,
nhưng chắc chắn họ giàu có bên trong, giàu tình thương, giàu niềm vui, giàu sự thanh thản. 2. Ánh sáng niềm tin sẽ xua tan bóng tối nỗi buồn. Không ai tránh khỏi khổ đau, nhưng thay vì ngồi oán trách, ta hãy tìm ánh sáng. Ánh sáng ấy có thể là một niềm tin, một hy vọng, một lời kinh, một hơi thở chánh niệm. Chỉ cần một tia sáng nhỏ thôi, bóng tối sẽ tan biến. Và khi trong tim có niềm tin, ta sẽ không bao giờ lạc lối. 3. Vô thường dạy ta sống tự do và buông bỏ. Đời là vô thường, cái gì cũng thay đổi, cái gì cũng qua đi. Biết chấp nhận điều đó, ta sẽ bớt khổ, bớt dính mắc. Buông bỏ không có nghĩa là buông xuôi, mà là sống hết lòng với hiện tại, rồi mỉm cười buông tay khi duyên đã mãn. Người nào hiểu được vô thường, người ấy sẽ sống nhẹ nhàng, thảnh thơi và tự do. Kính thưa quý vị, chúng ta không thể thay đổi gió, nhưng có thể điều chỉnh cánh buồm tâm mình. Hãy chọn tử tế thay vì oán hận. Hãy chọn ánh sáng niềm tin thay vì chìm trong bóng tối. Hãy chọn chấp nhận vô thường thay vì cố kiểm soát mọi thứ. Khi ta biết chọn con đường đúng, thì mỗi ngày đi qua đều là một ngày đáng sống. Và đến khi ngoảnh lại, ta sẽ mỉm cười vì thấy rằng mình đã sống trọn vẹn, an lành và không hối tiếc. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Thân này rồi sẽ tan như mây bay cuối trời, nhưng chánh pháp của Như Lai sẽ còn mãi như ngọn đèn không tắt. Hỡi các hiền giả, hãy lấy trí tuệ soi đường, lấy từ bi mà sống. Ngày ta yên nghỉ trong núi sâu không phải là mất đi, mà là giữ ngọn lửa chánh pháp chờ đời sau tiếp nối. Nam mô A Di Đà Phật.